Nga dồn hỏa lực vào cơ sở năng lượng Ukraine, giao tranh không khoan nhượng ở miền Đông. Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế ra nghị quyết kêu gọi Nga ngừng mọi hành động tại cơ sở hạt nhân Ukraine. Theo quan chức Ba Lan, khả năng cao Ukraine sẽ có thể tiếp cận hiện trường vụ rơi tên lửa. Một số thông tin đáng chú ý khác. NHK đưa tin tên lửa Triều Tiên có thể rơi vào vùng đặc quyền kinh tế Nhật. FBI lo ngại khi những đồn cảnh sát Trung Quốc xuất hiện tại Mỹ. Hoảng loạn ở ga tàu điện ngầm Iran sau sự xuất hiện của nhóm người biểu tình. Nhân viên Starbucks tại 100 cửa hàng ở Mỹ tổ chức đình công. Qatar chào đón hơn 900 chuyến bay hàng ngày giữa lúc diễn ra World Cup. Tất cả sẽ có trong chương trình ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin nóng. Thưa quý vị, khi thế giới dõi theo các diễn biến mới về vụ tên lửa rơi ở Ba Lan, chiến trường ở Đông Âu vẫn tiếp tục tăng nhiệt. Theo Reuters, quân đội Ukraine cho biết vào tối 17 tháng 11, tên lửa và đạn pháo Nga đã nã trúng các vị trí của Ukraine, trong khi không hề có sự khoan nhượng trong các cuộc giao tranh ở Donetsk, miền đông nước này. Tên lửa và máy bay không người lái Nga đã tấn công dồn dập vào cơ sở hạ tầng năng lượng của Ukraine, từ thủ đô Kiev ở phía Bắc đến thành phố Dnipro ở miền Trung và thành phố Odessa ở phía Nam. Theo tuyên bố của quân đội Ukraine, trong 24 giờ qua, lực lượng đã bắn hạ 2 tên lửa hành trình, 5 tên lửa phóng từ trên không và 5 máy bay không người lái Shahed-136 của Nga. Reuters hiện không thể xác minh các báo cáo từ chiến trường. Đợt tấn công diễn ra trên khắp Ukraine khi thủ đô Kiev ghi nhận những hạt tuyết mùa đông đầu tiên. Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết khoảng 10 triệu người hiện không có điện. Chính quyền một số nơi đã ra lệnh cắt điện khẩn cấp, nhà lãnh đạo nói. Ukraine thường trải qua mùa đông dài và lạnh giá với nhiệt độ trung bình dưới 0 độ C và thấp nhất là âm 20 độ C. Liên Hợp Quốc cảnh báo Ukraine có thể đối mặt với khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng khi hàng triệu người bị cắt điện liên tục trong mùa đông giá rét. Theo Reuters, chiến trường Donetsk đang trải qua trận giao tranh khốc liệt nhất trong xung đột kéo dài 9 tháng. Kiev nói lực lượng Nga nhận thêm chi viện từ nhóm quân đã rút khỏi Kherson. Moscow đã nã pháo vào các thị trấn Bakhmut và Soledar gần đó, quân đội Ukraine nói thêm. Hỏa lực Nga cũng tấn công thành phố Balaklia ở khu vực đông bắc Kharkiv mà Ukraine tái kiểm soát hồi tháng 9. Reuters chưa thể xác minh các báo cáo từ chiến trường trên. Ở diễn biến khác cũng liên quan đến Ukraine, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA tối ngày 17 tháng 11 đã thông qua nghị quyết thứ 3 kêu gọi Nga ngừng lập tức mọi hành động tại các cơ sở hạt nhân của Ukraine. Theo hãng tin TASS, IAEA cũng cho biết không có dấu vết nào của bom bẩn được tìm thấy ở Ukraine. Theo IAEA, 24 quốc gia đã ủng hộ nghị quyết kêu gọi Nga ngừng ngay lập tức mọi hành động tại các cơ sở hạt nhân của Ukraine. Từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự, giới chuyên gia ngày càng lo sợ về mức độ an toàn của các địa điểm hạt nhân ở Ukraine. Cả Nga và Ukraine đều đổ lỗi cho đối phương tiến hành tấn công gần khu vực nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Cơ sở này nằm dưới sự kiểm soát của Moscow và tiếp tục được điều hành bởi các nhân viên Ukraine. Cũng trong hôm 17 tháng 11, IAEA đã thông qua nghị quyết tuyên bố không có dấu vết của bom bẩn được tìm thấy ở Ukraine. Tài liệu cũng bày tỏ lo ngại về việc bắt giữ các nhân viên Ukraine vận hành nhà máy điện hạt nhân, cũng như sự gián đoạn của nguồn cung điện sau các cuộc phản kích xung quanh cơ sở. Theo hãng tin TASS, Nga và Trung Quốc đã bỏ phiếu phản đối nghị quyết. Ấn Độ, Pakistan, Ả Rập Saudi và một số nước khác bỏ phiếu trắng. Vào tháng 9, IAEA đã thông qua một nghị quyết kêu gọi Nga rút lực lượng khỏi nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Vào thời điểm đó, nghị quyết đã được 26 quốc gia ủng hộ, trong khi 7 quốc gia bỏ phiếu trắng. Trong khi đó, nhiều người vẫn hy vọng một thỏa thuận hòa bình sẽ sớm được thiết lập tại Ukraine. Liên quan đến vấn đề này, Cao ủy phụ trách chính sách đối ngoại của Liên minh châu Âu EU, ông Josep Borrell, hôm 17 tháng 11 cho biết hòa bình ở Ukraine sẽ không thể thực hiện được cho đến khi Nga rút quân, và Moscow hiện chưa có dấu hiệu sẵn sàng cho điều đó. Nói với Reuters tại thành phố Samarkand của Uzbekistan, ông Borrell cho biết,
Tôi e rằng Nga chưa sẵn sàng rút quân và do đó hòa bình vẫn là điều không thể xảy ra. Trong khi đó, theo Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, điều kiện chấm dứt xung đột với Nga là Kiev giành lại bán đảo Crimea và khu vực Donbass ở miền đông Ukraine. Theo Bloomberg, trong cuộc phỏng vấn qua video tại diễn đàn kinh tế mới Bloomberg ở Singapore, ông Zelensky nói, lệnh ngừng bắn đơn giản sẽ không hiệu quả. Chúng tôi cần giành lại toàn bộ lãnh thổ của mình để đạt được hòa bình. Ngoài ra, ông Zelensky tái khẳng định sẽ không đàm phán với Tổng thống Nga Vladimir Putin sau khi Moscow sáp nhập thêm lãnh thổ của Ukraine. Về phía Nga, Ngoại trưởng Sergei Lavrov nói với các nhà báo tại hội nghị thượng đỉnh G20 rằng những điều kiện của Kiev để bắt đầu đàm phán hòa bình với Moscow là phi thực tế và không thỏa đáng. Tuy nhiên, ông nói thêm rằng Moscow không từ chối đàm phán. Thông tin về vụ nổ ở Ba Lan. Ukraine tối ngày 17 tháng 11 cho biết các chuyên gia của họ đã có mặt tại Ba Lan sau vụ tên lửa rơi ở quốc gia NATO hôm 15 tháng 11, khiến 2 người thiệt mạng. Theo giới chức Ba Lan, khả năng cao Kiev sẽ có quyền tiếp cận hiện trường. Theo Sky News, Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba đã thảo luận với người đồng cấp Ba Lan Zbigniew Rau. Hai bên đồng ý hợp tác một cách xây dựng và cởi mở về vấn đề này. Ngoại trưởng Kuleba cho biết, các chuyên gia của chúng tôi đã có mặt ở Ba Lan. Chúng tôi hy vọng họ sẽ nhanh chóng có quyền tiếp cận hiện trường với sự hợp tác của chính quyền ở Ba Lan. Theo cố vấn Tổng thống Ba Lan, khả năng cao Ukraine sẽ có quyền tiếp cận hiện trường vụ nổ, hãng tin Reuters cho hay. Mặt khác, theo Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda, Ba Lan, Mỹ và Ukraine đều có nguồn tin riêng khi họ điều tra vụ tên lửa rơi. Phát biểu trong chuyến thăm địa điểm xảy ra vụ nổ ở làng Prewodow, Đông Nam Ba Lan, Tổng thống Duda cho biết Mỹ có thông tin riêng của họ. Ba Lan cũng thế và Ukraine có thể cũng như vậy. Ông cũng khẳng định việc tiếp cận địa điểm vụ nổ cần sự đồng ý của hai quốc gia đứng đầu cuộc điều tra là Ba Lan và Mỹ. Hôm thứ Ba 15 tháng 11, một quả tên lửa đã rơi xuống làng Prewodow ở tỉnh Lublin ở phía đông Ba Lan, giáp biên giới với Ukraine. Theo Tổng thống Ba Lan, đây không phải là một cuộc tấn công có chủ đích nhằm vào nước này. Chuyển sang tình hình ở các khu vực khác. Giới chức quân sự Hàn Quốc cho biết Triều Tiên hôm nay 18 tháng 11 đã phóng một tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM về phía đông. Bộ Quốc phòng Nhật Bản cũng xác nhận thông tin, đồng thời nói tên lửa có thể rơi trong vùng đặc quyền kinh tế EEZ của nước này, đài NHK đưa tin. Chỉ huy trưởng Liên quân Hàn Quốc thông báo, Triều Tiên đã bắn một ICBM vào lúc 10 giờ 18 phút sáng thứ Sáu, theo giờ địa phương. Đây là ngày thứ hai liên tiếp quân đội Hàn Quốc thông báo về những vụ phóng tên lửa của Triều Tiên. Bộ Quốc phòng Nhật Bản cũng xác nhận về vụ thử vũ khí, theo đài NHK. Triều Tiên đã phóng tên lửa 34 lần trong năm nay, một tần suất chưa từng có trước đây. Hôm 17 tháng 11, Hàn Quốc thông báo Triều Tiên đã phóng một tên lửa đạn đạo tầm ngắn đến vùng biển Đông Hải. Seoul đã nhanh chóng tăng cường giám sát, trong khi Nhật Bản theo dõi chặt chẽ hoạt động quân sự của Triều Tiên. Vụ phóng ngày 17 tháng 11 diễn ra trong chưa đầy 2 giờ sau khi Ngoại trưởng Triều Tiên Cho Su-hui chỉ trích hội nghị thượng đỉnh ba bên giữa Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản, trong đó các nhà lãnh đạo lên án hàng loạt vụ thử vũ khí của Bình Nhưỡng và cam kết hợp tác an ninh chặt chẽ hơn. Ngoại trưởng Triều Tiên cho rằng ba quốc gia Mỹ, Hàn, Nhật đang liên tục tập trận chiến tranh với thái độ hung hăng nhưng sẽ không thể khuất phục Bình Nhưỡng. Chính Mỹ và các đồng minh đang mang lại mối đe dọa nghiêm trọng, thực tế và không thể tránh khỏi, phía Triều Tiên cáo buộc. Một người phát ngôn cho quân đội Hàn Quốc khẳng định hội nghị thượng đỉnh ba bên và sự hợp tác của ba nước đồng minh về tăng cường sức mạnh răn đe là nhằm mục đích ứng phó với hiểm họa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên. Washington, Seoul và Tokyo khẳng định trong tuyên bố chung rằng phía Bình Nhưỡng sẽ phải nhận lấy phản ứng mạnh mẽ và quyết đoán nếu họ nối lại thử nghiệm hạt nhân. Thưa quý vị, vào tháng 9, Safeguard Defenders, một tổ chức nhân quyền có trụ sở tại châu Âu, đã công bố một báo cáo tiết lộ sự hiện diện của hàng chục trạm dịch vụ của cảnh sát Trung Quốc tại các thành phố lớn trên thế giới, bao gồm cả New York. Mới đây, cơ quan điều tra hàng đầu nước Mỹ vừa xác nhận sự tồn tại của các cơ sở an ninh Trung Quốc, khi nhiều đại biểu Quốc hội đặt câu hỏi về vấn đề này. Theo hãng tin Reuters, trong bài phát biểu ngày 17 tháng 11 trước các nhà lập pháp Mỹ, Giám đốc Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI, ông Christopher Wray cho biết FBI biết sự tồn tại của các cơ sở cảnh sát Trung Quốc và cảm thấy lo ngại về vấn đề này. Tuy nhiên sẽ hơi quá khi cho rằng Trung Quốc đang cố gắng thiết lập các cơ quan mà không có sự hợp tác cần thiết. Điều này vi phạm chủ quyền và không tuân thủ quy trình hợp tác tư pháp cũng như quy trình thực thi pháp luật. Khi được hỏi liệu những cơ sở như vậy có vi phạm luật pháp Hoa Kỳ hay không, ông Bray cho biết
FBI đang xem xét các thông số pháp lý nhưng từ chối nêu chi tiết công việc điều tra. Được biết vào tháng trước, các đảng viên Cộng hòa tại Hạ viện Hoa Kỳ đã gửi thư tới Bộ Tư pháp để chất vấn liệu chính quyền của Tổng thống Joe Biden có đang điều tra các cơ sở cảnh sát của Trung Quốc hay không, với lập luận chúng có thể được sử dụng để đe dọa người Mỹ gốc Hoa. Cũng trong tháng 10, Mỹ vừa công bố các cáo trạng hình sự đối với 7 công dân Trung Quốc, với cáo buộc tiến hành các chiến dịch giám sát và quấy rối đối với một công dân Hoa Kỳ và gia đình khi họ muốn hồi hương về Trung Quốc. Đây là trường hợp mới nhất của Bộ Tư pháp Mỹ nhắm vào nỗ lực truy tìm những người ở nước ngoài mà Bắc Kinh cho là nghi phạm hình sự, theo kế hoạch có tên Chiến dịch săn cáo. Hiện tại, Đại sứ quán Trung Quốc tại Mỹ vẫn chưa đưa ra phản hồi sau các phát biểu của Cơ quan An ninh Hoa Kỳ. Thưa quý vị, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Philippines Ferdinand Romualdez Marcos đã có cuộc gặp mặt tại Bangkok khi hai nhà lãnh đạo đến dự Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương lần thứ 29. Theo hãng tin Reuters, nhiều nội dung quan trọng đã được lãnh đạo hai quốc gia đề cập tại cuộc hội đàm cấp cao lần này. Thông tin ngày 18 tháng 11 của hãng tin Reuters cho biết, tại cuộc gặp với Tổng thống Philippines, Chủ tịch Tập Cận Bình cho rằng sau những đồng thuận quan trọng về phát triển song phương và hợp tác toàn diện, Trung Quốc và Philippines cần thắt chặt mối quan hệ hơn nữa vì lợi ích nhân dân hai nước. Bên cạnh đó, Trung Quốc và Philippines là hai quốc gia đang phát triển ở châu Á, cần duy trì chiến lược ngoại giao độc lập, cởi mở và toàn diện. Đồng thời, hai nước nên cùng nhau bác bỏ chủ nghĩa đơn phương và các hành vi bắt nạt, hướng đến bảo vệ hòa bình và duy trì sự ổn định trong khu vực. Đối với các vấn đề về Biển Đông, hai bên cần tham vấn hữu nghị và đưa ra cách xử lý tranh chấp một cách đúng đắn. Về phía Philippines, Tổng thống Ferdinand Romualdez Marcos gửi lời chúc mừng việc ông Tập tái đắc cử vị trí Tổng Bí thư và sự thành công của Đại hội lần thứ 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Ông Marcos khẳng định quan hệ ngoại giao giữa Trung Quốc và Philippines là sự liên kết mang tính lịch sử dựa trên cơ sở tin cậy và hợp tác toàn diện. Quan hệ giữa hai nước không nên bị định đoạt bởi các vấn đề hàng hải. Philippines sẽ tiếp tục tôn trọng chính sách một Trung Quốc, đồng thời cam kết thực hiện chính sách đối ngoại độc lập và không đứng về bên nào. Tổng thống Marcos cũng cho biết Philippines sẵn sàng tham gia các cuộc tham vấn tích cực với Trung Quốc và tìm cách cùng nhau thúc đẩy hoạt động thăm dò các nguồn tài nguyên dầu khí trên biển. Một số thông tin xã hội đáng quan tâm, thưa quý vị. Hàng nghìn người Hy Lạp đã diễu hành quanh thủ đô Athens hôm 17 tháng 11 để đánh dấu kỷ niệm cuộc nổi dậy sinh viên năm 1973. Mang theo cờ Hy Lạp, dòng người cũng bày tỏ sự bất bình đối với các chính sách hiện nay của chính phủ. Cuộc tuần hành diễn ra hàng năm được người biểu tình coi là động thái nhằm duy trì các nguyên tắc tự do và dân chủ. Dòng người dừng chân ở Đại sứ quán Mỹ khi nhiều người Hy Lạp cáo buộc Washington từng ủng hộ chế độ độc tài quân sự những năm 1967-1974. Nhân dịp này, người dân cũng muốn bày tỏ sự bất bình đối với các chính sách hiện nay trong giáo dục, chính trị và kinh tế, chẳng hạn như lạm phát gia tăng đã khiến các hộ gia đình chật vật sau khi giá năng lượng tăng vọt. Chúng tôi ở đây để nhắc nhở mọi người về thông điệp chiến đấu chống lại bất cứ điều gì cản trở tự do, làm giảm thu nhập của chúng tôi, tước đoạt quyền được hưởng nền giáo dục miễn phí của chúng tôi. Một người biểu tình nói với Reuters. Hàng nghìn cảnh sát đã được triển khai để đảm bảo cuộc tuần hành diễn ra an toàn. Reuters hôm 17 tháng 11 trích dẫn nhiều hình ảnh cho thấy sân ga tàu điện ngầm ở thủ đô Iran những ngày qua đã rơi vào cảnh hỗn loạn sau khi nhiều người biểu tình tập trung tại đây đòi quyền lợi dành cho phụ nữ. Các video được chia sẻ trên mạng xã hội cho thấy nhiều người biểu tình đang hô vang trên các sân ga khi các ga tàu điện ngầm biến thành địa điểm biểu tình ở Tehran. Vụ việc diễn ra giữa lúc làn sóng phản đối chính phủ Iran gia tăng. Một video khác cho thấy hành khách bên trong toa tàu điện ngầm trở nên hoảng loạn sau khi một người đàn ông cầm trên tay có vẻ là súng bắn đạn sơn. Reuters không thể xác minh độc lập các đoạn video trên. Làn sóng biểu tình lan rộng ở Iran sau cái chết của một cô gái trẻ đã tử vong sau khi bị cảnh sát đạo đức giam giữ. Các nhà lãnh đạo Iran đã tuyên bố hành động cứng rắn chống lại những người biểu tình, đồng thời cáo buộc thế lực bên ngoài đang kích động tình hình bất ổn. Reuters đưa tin công nhân tại hơn 100 địa điểm Starbucks hôm 17 tháng 11 đã tổ chức đình công phản đối điều kiện làm việc không phù hợp. Cuộc đình công diễn ra vào ngày mà mỗi năm Starbucks sẽ tặng khách hàng mua cà phê những chiếc cốc có thể tái sử dụng. Trước đây, chương trình ưu đãi đã khiến lượng khách hàng tăng vọt, dẫn đến các dòng người xếp hàng dài.
Các công nhân nói rằng họ nhận lương thấp và không có lịch làm việc nhất quán. Họ cũng phản đối các hành động khác được coi là nhằm trả đũa việc công nhân thành lập công đoàn. Starbucks có gần 9.000 địa điểm thuộc sở hữu của công ty tại Mỹ. Starbucks cho biết họ tôn trọng quyền tổ chức của nhân viên, rằng việc đóng cửa cửa hàng là do lo ngại về an toàn và nhân viên bị sa thải đã vi phạm chính sách của công ty. Công ty và công đoàn đã cáo buộc nhau về việc trì hoãn các cuộc đàm phán. Cảnh sát và các quan chức y tế cho biết 6 người đã thiệt mạng và 30 người bị thương vào hôm 17 tháng 11 khi bình ga lớn phát nổ tại một khu dân cư ở thành phố Sulaymaniyah, miền Bắc Iran. Lực lượng cứu hỏa vẫn đang tìm kiếm những người mất tích trong những ngôi nhà bị sập. Các quan chức y tế cho biết số người chết có thể tăng lên. Theo cảnh sát địa phương, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã khống chế được ngọn lửa, vốn làm hư hại một số ngôi nhà và phá hủy ít nhất 5 phương tiện. Thông tin ban đầu cho thấy một bình ga được đặt trên sân thượng của một trong những ngôi nhà đã phát nổ. Ngày 18 tháng 11, Reuters đưa tin Qatar dự kiến sẽ có hơn 900 chuyến bay hàng ngày đến cả hai sân bay quốc tế của mình khi quốc gia vùng vịnh đăng cai tổ chức FIFA World Cup 2022. CEO của Qatar Airways thông báo hãng hàng không sẵn sàng bổ sung thêm các chuyến bay trong thời gian diễn ra giải đấu. CEO của Qatar Airways, Akbar Al-Bakr, đã có mặt tại buổi khai trương khu vực giải trí dành cho hành khách tại sân bay quốc tế Hamad. Chủ tịch FIFA Gianni Infantino cũng tham dự sự kiện ra mắt. Buổi khai trương còn có sự tham gia của ca sĩ nhạc pop người Algeria Cheb Khaled cùng các nghệ sĩ khác. Các nhà tổ chức dự kiến sẽ có khoảng 1,2 triệu du khách đến với đất nước để tham dự giải đấu bắt đầu vào ngày 20 tháng 11. Hầu hết du khách sẽ đi qua sân bay quốc tế Hamad. Tuy nhiên, sân bay quốc tế Doha cũng đã được mở lại để đáp ứng lượng khách dự kiến cho sự kiện quan trọng này. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin nóng ngày hôm nay của chúng tôi. Xin cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.